Tin chính trong tuần. CPI tháng 11 tại Mỹ tăng 0,1% so với tháng trước và tăng 7,1% so với cùng kỳ, thấp hơn so với mức dự báo 7,3% và 7,7% của tháng trước. Fed tăng lãi suất thêm 0,5%, đưa mức lãi suất lên 4,25% đến 4,5%. Mức lãi suất tối đa dự kiến là 5,1%, tức phạm vi lãi suất trong năm 2023 từ 5% đến 5,25%. Chính thức nâng tỷ lệ ký quỹ ban đầu của hợp đồng tương lai chỉ số VN30 từ mức 13% lên 17%. Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước khẳng định vốn tín dụng không thiếu, room 3,5 đến 4% trong 3 tuần cuối năm là rất lớn. Ngân hàng Đồng Thuận đưa lãi suất huy động tối đa về mức 9,5% một năm, bao gồm cả các khoản khuyến mại cộng lãi suất. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua giảm khá là mạnh, khoảng gần 20 điểm trong ngày thứ hai đầu tuần. Tuy nhiên thì đã trong xu hướng tăng nhẹ trở lại trong các ngày còn lại của tuần. Và tổng kết tuần thì VN Index tăng rất nhẹ 0,67 điểm. Nên có thể nói là tuần qua VN Index gần như là không tăng cũng không giảm. Tuy nhiên thì số lượng mã giảm trong tuần qua thì lại ít hơn số lượng mã tăng khá là nhiều, cho thấy là tuần qua vẫn là một tuần tương đối tích cực với đa phần các nhà đầu tư. Và ngoài ra nếu chúng ta nhìn vào cái diễn biến về nhóm ngành thì có thể thấy là trong tuần qua có tới 6 nhóm ngành là tăng điểm và chỉ có 4 nhóm ngành giảm điểm thôi. Trong cái số nhóm ngành giảm điểm ấy, thì giảm mạnh nhất là nhóm bất động sản, mà theo mình chủ yếu là bị ảnh hưởng bởi hai mã là VIX và Vinhome. Thì hai cổ phiếu này là hai cổ phiếu có vốn hóa lớn nhất trên hai sàn HOSE và HNX. Bên cạnh đó thì tuần qua hai cổ phiếu này cũng giảm liên tục. Như vậy thì cả về số lượng mã tăng cũng như là số nhóm ngành tăng thì tuần qua đều cho thấy là một tuần tích cực với các nhà đầu tư. Thanh khoản tuần qua giảm 27,9% so với tuần trước đó. Tuy nhiên thì cá nhân mình nghĩ là thanh khoản tuần qua giảm nó cũng không phải là một dấu hiệu tiêu cực đâu ạ. Việc thị trường ở thời điểm hiện tại đi ngang tích lũy với giá trị thanh khoản thấp và cái biên độ giao dịch khá là hẹp ấy, thì theo mình đấy là những cái tín hiệu tích lũy rất là bình thường của thị trường. Đấy, và do nó là những cái tín hiệu bình thường cho nên chúng ta có thể nhận định rằng trước đây thị trường như thế nào thì trong tương lai ngắn hạn thị trường cũng vẫn sẽ biến động như vậy. Và nếu mọi người cũng như là nhà đầu tư nhìn lại cái biến động của VN Index trong khoảng tầm 1 tháng trở đây thì đều có thể thấy là trong khoảng 1 tháng trở đây thì VN Index đã tăng điểm khá là tốt. Do đó thì chúng ta cùng có thể kỳ vọng rằng trong tương lai ngắn hạn ở thời điểm khoảng tầm nửa tháng đến 1 tháng tới thì thị trường vẫn sẽ tiếp tục tăng điểm sau cái đợt tích lũy này. Dạ vâng, và trong phiên ngày thứ hai tuần trước, khi mà VN Index đã giảm tới gần 20 điểm thì nhiều ý kiến lo lắng cho rằng thị trường đã gãy đường trendline. Vậy thì không biết là quan điểm của anh về nhận định này như thế nào ạ? Thực ra thì nếu đúng theo quan điểm của mình thì rõ ràng là hôm đấy đúng là VN Index thì đã gãy cái đường trendline thật. Tuy nhiên thì mình cũng phải giải thích một cách rất là rõ ràng ở đây là đường trendline thì bản chất chỉ là để xác định cái ngưỡng hỗ trợ của thị trường thôi. Và tại các cái ngưỡng hỗ trợ thì thông thường cái lực cầu nó sẽ rất là lớn, và với lực cầu lớn đấy mà nếu như mà lực bán nó vẫn mạnh và khiến cho thị trường gãy cả cái đường trendline thì cái câu chuyện đây là cái lực cung lớn và lực bán lớn nó khiến cho thị trường gãy trendline thì bản thân những cái người bán trên thị trường họ cũng phải có một cái lý do nhất định nào đó chứ ạ, đúng không ạ? Và với một cái lực cầu như vậy mà vẫn khiến cho thị trường giảm điểm thì thị trường xác nhận đã vào cho xu hướng xấu. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta nhìn lại cái diễn biến giao dịch của cái ngày hôm thứ hai đó thì để thấy là trong hầu hết ngày thì thị trường vẫn giao dịch hết sức là bình thường, chỉ tăng hoặc là giảm nhẹ thôi. Và chỉ đến khoảng tầm sau 2 giờ 15 chiều thì lực bán mới tăng nhanh và tăng sốc khiến cho thị trường giảm rất nhanh và mạnh. Thì bản chất khi mà thị trường giảm nhanh và mạnh trong những phút cuối như vậy thì họ đã không cho cái bên cầu, tức là bên mua, có được cái cơ hội để mà mua hàng tại các cái ngưỡng hỗ trợ như vậy. Đấy thì và với cái giao dịch như hôm đó thì rõ ràng nó đang không phản ánh đúng bản chất của ngưỡng hỗ trợ, đó là lực cầu thì tăng lên nhưng mà vẫn bị vỡ hỗ trợ. Bởi vì cái hôm đó thì rõ ràng là lực cầu thì chưa tăng mà đã vỡ rồi. Đấy, do đó thì chúng ta vẫn cần thêm một phiên của ngày thứ ba nữa để cái lực cầu họ có cơ hội để được vào thị trường cái đã, để xem là với cái lực cầu tăng thế thị trường có vỡ hay không. Và rất may là phiên ngày thứ ba sau đó thì thị trường đã đóng cửa tăng điểm
Và rõ ràng là thị trường VN Index thì chưa xác nhận cái xu hướng giảm ngắn hạn. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Và thưa anh Hoàng, sau thông tin bà Trương Mỹ Lan của Vạn Thịnh Phát bị bắt thì thị trường trái phiếu đã rơi vào một giai đoạn rất khó khăn, thậm chí nhiều người đã phải bán tháo trái phiếu và chấp nhận một mức lỗ khá lớn. Vậy thì không biết là thị trường trái phiếu hiện nay ra sao và cái giai đoạn khó khăn nhất của thị trường đã qua chưa ạ? Vâng, đúng như Nga nói là sau cái vụ Vạn Thịnh Phát ấy, thì rất nhiều nhà đầu tư họ đã lo lắng, hoảng sợ về việc là họ sẽ không thể nhận được tiền từ các trái chủ. Do đó thì nhiều nhà đầu tư họ đã bán ra trái phiếu một cách hoảng loạn, khiến cho giá trái phiếu giảm rất là nhanh. Đấy, thì mọi người có thể nhìn vào cái đồ thị NAV trên CCQ từ quỹ Techcombank Fund để thấy được. Techcombank Fund thì là quỹ đầu tư trái phiếu có thể nói là lớn nhất ở thị trường Việt Nam hiện tại. Thì NAV trên CCQ của quỹ Techcombank Fund đã giảm gần như là liên tục kể từ tháng 10 đến nay và giảm phải tầm trên 20% rồi. Đấy, tuy nhiên thì NAV trên CCQ của quỹ đã trong xu hướng tăng trở lại trong khoảng tầm từ 1 đến 2 tuần trở lại đây. Và điều này thì rõ ràng là ít nhiều đã cho thấy rằng tâm lý của nhà đầu tư trên thị trường trái phiếu thì cũng đã ổn định trở lại rồi. Họ cũng không còn bán tháo tất cả trái phiếu cùng một lúc nữa, mà đã bắt đầu suy xét đến uy tín cũng như chất lượng của từng trái chủ. Sau đó thì mới đưa ra những cái quyết định hợp lý. Rõ ràng là cái giai đoạn tác động nhiều nhất đến tâm lý của nhà đầu tư thì đã dần qua rồi. Đến thời điểm hiện tại thì họ sẽ đánh giá các cái trái phiếu một cách cẩn thận hơn để có thể đưa ra những quyết định hợp lý. Bởi vì rõ ràng là nếu mà bán tháo trái phiếu với những mức giá rất là rẻ thì rõ ràng là bản thân họ là những người chịu tác động thiệt hại đầu tiên. Vâng ạ. Vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì đặc biệt mà anh muốn chia sẻ với quý nhà đầu tư không ạ? Trong tuần này thì có 2 thông tin đã xảy ra rồi, nhưng mà mình thấy là nó cũng khá là quan trọng mà ảnh hưởng đến thị trường, và chúng tôi muốn chia sẻ với các nhà đầu tư trong buổi ngày hôm nay. Thông tin thứ nhất đó là về cơ cấu danh mục của quỹ cổ phiếu Techcom Security. Thì tại ngày 4 tháng 11, quỹ Techcom Security đã bán toàn bộ cổ phiếu trong danh mục và chỉ giữ lại tiền cũng như là trái phiếu thôi. Và điều này rõ ràng là cho thấy bản thân quỹ tại thời điểm đó thì rất là tiêu cực với những diễn biến của thị trường. Tuy nhiên thì cập nhật ở thời điểm hiện tại thì quỹ đã dành khoảng tầm 60% tổng giá trị quỹ cho đầu tư cổ phiếu. Và rõ ràng là bản thân các quỹ họ đầu tư như vậy thì họ cũng phải có những cái lý do của mình, đúng không ạ? Nên chắc chắn rằng đây cũng là thông tin tích cực cho thấy rằng bản thân quỹ Techcom Security họ cũng đã có những nhận định tích cực hơn về thị trường chứng khoán trong thời gian tới. Điểm thứ hai đó là mình muốn cập nhật về các cái dự đoán của các quỹ đầu tư hàng đầu trên thế giới về triển vọng của thị trường chứng khoán trong năm sau, năm 2023 theo khảo sát mới nhất của Bloomberg. Thì theo đó thì đa phần các quỹ đầu tư trên thế giới đều dự đoán rằng chứng khoán toàn cầu trong năm 2023 sẽ tăng trưởng khoảng tầm 10%. Ngoài ra thì nếu mà chúng ta nhìn lại lịch sử của thị trường chứng khoán toàn cầu kể từ năm 2004 đến nay thì có thể thấy rằng chứng khoán thế giới chưa bao giờ có 2 năm giảm liên tiếp kể từ năm 2004 đến nay. Thậm chí có những năm mà năm trước giảm và năm sau tăng rất là mạnh. Và đây cũng là một thông tin rất là tích cực cho nhà đầu tư để chúng ta có thêm niềm tin vào năm 2023 sẽ có thêm rất là nhiều thuận lợi hơn so với cả năm nay, năm 2022 rất nhiều. Dạ vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không, và diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua ra sao thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì có điểm tích cực đó là khối ngoại vẫn tiếp tục mua dòng, và đây đã là tuần mua dòng thứ 6 liên tiếp của khối ngoại. Tuy vậy thì cũng có điểm tiêu cực đó là giá trị mua dòng thì đã giảm khá mạnh so với tuần trước đó. Mặc dù vậy thì vẫn có rất là nhiều mã được mua dòng mạnh như là Vinamilk, Novaland, Sacombank, VND, CTG, Hòa Phát, DGC. Trong khi đó có lẽ chỉ có mỗi mã Vinamilk là bị khối ngoại bán dòng mạnh thôi. Lãi suất thì giảm nhẹ và tỷ giá thì vẫn tiếp tục giảm khá là mạnh trong tuần qua. Cụ thể thì lãi suất qua đêm lên ngân hàng đã giảm 14 điểm cơ bản về mức là 5,38% trong tuần qua, và đây là lần thứ 3 liên tiếp mà lãi suất liên ngân hàng giảm. Và điều này cho thấy rằng thanh khoản của hệ thống ngân hàng cũng đã được cải thiện đáng kể trong khoảng tầm 3 tuần qua. Tỷ giá thì giảm 350 đồng cho chiều mua và bán, và giảm với mức là 23.320 đồng và 23.630 đồng. Và như vậy thì tỷ giá chỉ còn tăng khoảng tầm 3,1% kể từ đầu năm thôi. Dạ vâng, rất cảm ơn những chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ.
Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.